Xin chào các bác, các chị và các bạn. Hôm trước thì như đã hứa thì tôi sẽ nói là sau một thời gian nữa thì sẽ làm cái trao đổi về cái liệu trình mãn dục nam sớm và tiền thực tuyến. Thế thì bẵng một thời gian là cũng hơi lâu, cũng bận nhiều việc, thì có rất là nhiều các bác, thậm chí là các cậu nhắn tin thắc mắc là liệu trình của phụ nữ thì giới thiệu rồi mà liệu trình nam thì trông mãi không thấy. Thế bây giờ là như thế là nếu mà cứ để lâu như vậy thì mất cân bằng âm dương. Thế thì bây giờ hôm nay tôi mới thu xếp được để mà trao đổi về cái liệu trình mãn dục nam sớm, và tại sao lại ghép cả cái tuyến tiền liệt vào đây. Rõ ràng là hai cái thì chức năng riêng biệt. Bởi vì là trong quá trình chức năng của lục phủ ngũ tạng ấy, thì nó có những cái tương tự. Ví dụ như là thận, tàng tinh, nếu mà chức năng này kém thì chưa đến chợ hết tiền. Thế nhưng mà thận nó lại cũng chủ thủy, nó lại cũng liên quan đến cái vấn đề là nước tiểu. Đấy. Nên nếu thận khỏe thì cả hai vấn đề này đều được giải quyết. Hay là ví dụ như là tỳ có cái chức năng là đưa tân dịch nuôi cơ thể và đưa trục dịch thải ra ngoài. Đấy. Thế thì hay là cái bàng quang, cái tiền liệt tuyến. Cái tiền liệt tuyến thì nó cũng có liên quan đến hai cái đường van, một cái đường ống nước tiểu và một cái đường ống phóng tinh đều đi qua cái tiền liệt tuyến, qua cái sự chỉ đạo của não, nên nó có liên quan mật thiết với nhau. Thành thử ra là làm một cái liệu trình này thì nó lại được cả hai việc như vậy. Đấy. Thế thì trước tiên là nói về cái mãn dục nam sớm. Thế thì thực ra là vào cái thời điểm như là độc tố hiện nay, môi trường hiện nay và cái cảm xúc tiêu cực trong xã hội hiện nay ấy, thì cái liệu trình cái mãn dục nam bây giờ nó đến rất sớm. Thậm chí là có những cậu là 30 tuổi đã thuộc cái diện trên bảo dưới không nghe, thậm chí là chưa đến chợ hết tiền rồi, quá nhanh. Đấy. Từ đó nó dẫn đến là cái vấn đề là hạnh phúc gia đình, rồi là nhiều vấn đề khác nó không được đảm bảo. Đấy. Và nó cũng rạn nứt từ đấy mà ra, gia đình nó rạn nứt từ đấy mà ra. Bởi vì là chị em nhiều khi là khổ mấy cũng chịu được, nhưng mà có một tí lại không chịu được. Thế nên là giải quyết vấn đề nó trọn vẹn được cả kinh tế, cả vật chất, cả tình cảm, nó rất là khó. Thế thì ở trong cái phạm vi cái chương trình sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc này thì chúng tôi mới muốn là giới thiệu đến các cái phương pháp làm sao mà để mà tự các cô các cậu tự xử lý lấy, tự các bác anh chị tự xử lý lấy, chứ cũng không phải là đi mua bán một cái gì tốn kém, hay là phải đi đến trung tâm hay đến spa nào cả, mà tự bản thân ta cứu lấy ta trước khi trời cứu. Đấy. Phương pháp mục tiêu là như vậy. Đấy. Thế thì trước tiên là muốn là như vậy thì phải hiểu về cái mãn dục nam nó là gì. Thì mãn dục nam hay gọi tắt là dục nam, nó là những thuật ngữ dùng để chỉ hậu quả của sự suy giảm nồng độ testosterone trong máu, dẫn tới suy giảm khả năng hoạt động tình dục, rối loạn cương dương, suy giảm sinh tinh và dưỡng tinh, kèm theo những suy giảm về sức khỏe thể chất, sức khỏe và tinh thần. Cái biểu hiện là giảm ham muốn tình dục, rối loạn cương dương, giảm số lượng tình dục, tinh trùng. Cái giảm ham muốn thì thực ra mà nói là cũng có nhưng mà không nhiều. Nhưng cái quan trọng nhất là ham muốn nhưng mà không làm ăn được gì. Thế thì trên bảo dưới không nghe, thì ta biết là trong cái 6 cái chức năng của cái gan ấy, thì nó có chức năng là gan chủ về gân. Nếu chức năng này mà kém thì là chân tay mỏi, co rút, thế rồi mà cái cấu tạo của dương vật ấy, thì nó phần lớn là bằng gân. Cho nên thành thử ra là nếu như chức năng này của gan mà kém thì
dẫn đến là trên bảo dưỡng nghe là đương nhiên rồi. Thế nhưng mà có một số các anh các bác thì thấy là uống rượu vào thì thấy rằng là lại hoạt động tốt. Thế nhưng mà thực ra là nó chỉ rượu vào nó chỉ kích thích được cái lúc đó thôi, hoạt động tốt được lúc đó thôi, mà sau đó thì càng về sau thì nó rất hại, bởi vì là rượu nó vào nó phá hủy cái chức năng của gan, thì gan kém đi thì lại kéo theo cái chức năng chủ về gân kém. Đấy, cho nên là thực ra ta uống rượu để giải quyết vấn đề cấp tốc thì nó là vấn đề là chữa ngọn thôi, vấn đề là lợi 48 hại 54. Cho nên là về bản chất cơ bản con người ta nó là cái bộ máy sinh học rất là hoàn thiện, nó có đủ hết chức năng rồi, chỉ cần cái chức năng nó hoạt động hoàn chỉnh là con người ta không có bệnh. Chứ con người ta sinh ra không phải là để uống thuốc hay là để dùng một cái loại gì đó để kích thích vào. Cho nên là nhiều khi là thấy cái hiện tượng mãn dục nam sớm ở trong cái lứa tuổi mà đang còn khoảng 27, 28, 30 thì các cậu không nên vội lo lắng, mà nên tìm cái biện pháp nào mà xử lý triệt để nhất, tận gốc, mà lại không phải uống một cái gì vào. Còn nếu các cậu dùng rượu thuốc hay là dùng ba kích hay là dâm dương hoắc hay là dùng các cái loại thuốc kích thích thế này thế kia thì các vị phải nên nhớ rằng là nó rất là có hại. Ta cứ ví dụ như này, ta làm một ngôi nhà, cái móng ta phải làm trước, cái móng càng chắc thì ta lên nhà xây tầng được càng cao. Thế nhưng cái móng mà không tốt thì ta không thể xây lên được nhiều tầng. Đấy. Thế thì bây giờ cái bản chất là chức năng của chủ về gân của gan kém, chức năng tàng tinh của thận kém, chức năng trao đổi thủy dịch của tỳ kém, đó là tận gốc của vấn đề. Thì ta lại không chữa tận gốc của vấn đề, mà ta lại dùng thuốc, dùng rượu thuốc, dùng thực phẩm chức năng, ta kích hoạt cái phần ngọn lên. Nó chả khác gì là xây nhà mà không xây móng, không có móng vẫn xây nhà tầng, thì xong là nó sụp đổ luôn. Thế thì cái gốc của vấn đề của ta, cái lục phủ ngũ tạng của ta nó chưa khỏe, nhưng mà ta lại kích thích lên để cho dương vật nó hoạt động tốt. Thế thì đương nhiên là nó không khác gì là ta đi hại ta. Càng xây tầng càng cao thì ta càng có hại. Và có rất nhiều người suy tủy bởi vì dùng các loại kích thích này rồi. Đấy chứ phải không đâu. Cho nên tôi khuyến cáo là các cậu là nên hiểu rõ cái vấn đề này để khỏi gây đến cái hậu quả khôn lường. Bởi vì chức năng cơ thể đã báo hiệu cho anh mãn dục nam sớm là để anh giảm vấn đề sinh hoạt lại, để phục hồi lại gốc gác của lục phủ ngũ tạng, phục hồi lại gốc của vấn đề, phục hồi lại chức năng của lục phủ ngũ tạng, rồi anh sinh hoạt tiếp. Và cái sự báo hiệu yếu mãn dục nam sớm này để báo hiệu cho anh biết là những dấu hiệu yếu về thận, yếu về gan, yếu về tỳ, yếu về lục phủ ngũ tạng, để cho anh chuẩn bị tư tưởng, yếu về tim để chuẩn bị tư tưởng phục hồi các bộ phận đó đi. Nhưng mà nếu như anh không phục hồi, cứ cố vào thì mai kia suy thận, tiểu đường, hay là các cái bệnh về tim mạch, các cái bệnh về gân, về cơ, về khớp nó phát triển là đương nhiên rồi, không thể khác được. Cơ thể của con người ta nó tinh vi lắm, nó rất là hiện đại, nó đã báo hiệu cho là phải biết đường lường, nó báo hiệu rồi nhưng mà vẫn cứ cố tình nhắm mắt làm ngơ, vẫn cứ cố tình điếc không sợ súng thì hậu quả nó khôn lường lắm, phải không đâu. Thế cho nên là biết mình có khả năng mãn dục nam sớm thì phải phục hồi lại chức năng của lục phủ ngũ tạng, phục hồi lại gốc gác của vấn đề, chứ đừng có dại mà đi dùng thuốc kích thích vào, dùng các cái loại để kích thích vào để tăng cường lên. Thế rồi sau đó là được cái ngọn thì sau này là sập lúc nào không biết. Đấy, dẫn đến là suy thận. Đấy. Thế thì rối loạn nhịp nó còn ngoài ra các cái mãn dục nam sớm của biểu hiện khác như là rối loạn nhịp tim này, rối loạn hô hấp này, nằm ngủ hay ngáy to này, thế rồi là loãng xương, nên các chấn thương nhẹ như ngã này, như va đập hay đánh, hay là bị gãy xương, teo cơ bắp chân tay, giảm trương lực về cơ, dễ mệt mỏi, tăng cân, thừa cân, nhất là béo bụng. Đấy. Da nhăn nheo, xuất hiện những nốt đồi mồi, tóc bạc, tóc rụng cả lông, móng tay móng chân giòn dễ gãy, móng tay móng chân nhợt nhạt, đây là dấu hiệu của gan kém này.
gan khai khiếu là móng tay móng chân mà. Rối loạn thần kinh và tâm thần hay cáu giận thất thường. Đấy. Tuy nhiên là để chuẩn đoán chắc chắn mãn dục nam thì cần phải xét nghiệm cái lượng nội tiết tố testosterone. Thế thì cái nguyên nhân của nó thì nó có rất nhiều cái nguyên nhân xảy ra. Ví dụ như là nó không giống như ở nữ là giai đoạn là tắt dục nam diễn ra chậm hơn và có thể kéo dài trong nhiều thập niên. Cách sống này, do stress tâm lý này, do uống rượu này, do chấn thương hay là bị mổ này, hay dùng các loại thuốc này, dùng các loại thuốc béo phì hay là bị béo phì này, nhiễm khuẩn này, đều là những yếu tố dẫn đến bộc lộ sự tắc dục. Tắc dục nam ngoài ra còn bị ảnh hưởng bởi lối sống do phong tục tập quán của chính con người đó. Tại các nước phương Đông do thói quen khép kín sống, tức là nó không có bộc lộ, nó có phải giữ ý giữ tứ, không có thích thì không dám nói là thích. Nhưng mà nước ngoài người ta Tây Âu là người ta thích cô nào là người ta nói luôn tôi rất thích cô, chứ nhưng mà ta là khép nép, giấu đi, giấu cảm xúc đi. Đấy, nó cũng là một cái ảnh hưởng đến khép kín về đời sống tình dục này, kiêng kỵ này, gặp những sự cố nhiều, nam giới mặc cảm nên bỏ qua sự thăm khám, ngại, khiến cái bệnh ngày càng trầm trọng hơn. Có nhiều bác sĩ thừa nhận rằng là đàn ông ở độ tuổi trung niên sẽ phải trải qua những thay đổi, nhưng họ lại cho rằng những thay đổi này là do tâm lý chứ không phải do hormone gây ra. Những thay đổi này xuất hiện khi những người đàn ông cảm thấy họ không còn trẻ nữa và các nếp nhăn bắt đầu xuất hiện, tóc thưa dần và ngày càng mập lên. Bên cạnh đó, những bất hòa trong cuộc sống vợ chồng, rắc rối cho công việc, vấn đề tài chính, bệnh thiếu máu hay là rối loạn tuyến giáp, suy nhược cơ thể do nghiện rượu hay nghiện thuốc lá cũng là những cái nguyên nhân mà gây ra tình trạng này. Đấy. Thế thì mãn dục nam được chẩn đoán vì các triệu chứng có thể là mơ hồ và đổi biến khác nhau trong các cá nhân. Hơn nữa, trong quá trình tương tự ở nữ thì sự thay đổi, sự tấn công đột ngột, phân biệt, sự xuất hiện hormone nam bắt đầu suy giảm vào giai đoạn 30 đến tiếp theo những tuổi đó về cuối đời. Nhưng mà bây giờ tôi thấy là trước 30 đã có nhiều anh bị rồi. Trong khi các triệu chứng từ từ mãn dục nam lại bỏ qua bởi các bệnh nhân và bác sĩ đối với những gì xảy ra khi chúng ta có tuổi. Một số thì bắt đầu xem chúng là dấu hiệu của tình trạng lão hóa sớm, chỉ là đơn thuần các triệu chứng khác. Việc chẩn đoán việc giảm chức năng tuyến sinh dục, một số biểu hiện ở bé trai thường được xem là một trong những tình trạng bệnh rõ ràng hơn. Về cơ bản là ta cứ khám xét rất là nhiều thứ, nhưng mà ta lại bỏ qua cái chức năng của lục phủ ngũ tạng. Chủ yếu là như vậy. Thì cái gốc gác của vấn đề nó vẫn nằm ở như cái vấn đề chức năng lục phủ ngũ tạng. Đó là chức năng của gan chủ về gân yếu thì trên bảo dưới không nghe, lúc nào nó cũng cứ 6 giờ. Đấy. Nhưng mà khi gan nó khỏe lên thì là nó lại 9 giờ, 10 giờ, 11, thậm chí là 12 giờ. Đấy. Và trong cái chức năng của gan thì nó lại có một cái chức năng chủ về cảm xúc. Cho nên nếu chức năng chủ về cảm xúc của gan mà không tốt, nó cũng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái chức năng chủ về gân. Đấy, cho nên cái việc điều chỉnh cảm xúc tích cực giữa người với người là việc vô cùng quan trọng. Cái việc này không nên bỏ qua. Cho nên là người ta cần phải suy nghĩ trước khi nói. Có thể là đến buổi tối, đến là theo cái lịch sinh hoạt là vợ chồng là coi như thế là tối hôm nay là đến lịch là sinh hoạt rồi. Thế nhưng mà chập tối lại chập tối lại là văng ra một câu dở hơi vô duyên một cái là mất luôn ảnh hưởng đến cảm xúc của gan, chức năng cảm xúc của gan, cái là bắt đầu là làm thêm chén rượu nữa là ngủ lăn ra luôn, quên nhiệm vụ. Đó là chuyện rất bình thường. Đấy. Cho nên là để mà tạo được cái thói quen, tạo được cái cảm xúc tích cực cho những người xung quanh mình thì đấy là yêu cầu một cái sự rất là ngặt nghèo, suy nghĩ trước khi nói, rất là quan trọng.
lời nói không mất tiền mua, lỡ lời mà nói cho vừa lòng nhau. Cái việc này rất quan trọng. Như trong các cái video trước tôi có giới thiệu về cái cảm xúc ảnh hưởng đến việc bệnh tật. Cảm xúc tiêu cực ảnh hưởng đến rất nhiều đến bệnh tật. Rồi cái cách mà chữa tâm bệnh, tự chữa tâm bệnh, cái cách điều chỉnh cảm xúc thì các cái video đấy tôi đã giới thiệu rất kỹ. Đấy. Mong rằng là có bác anh chị là nếu mà ai mà đang còn băn khoăn về cái vấn đề tự điều chỉnh cảm xúc cho mình và những người xung quanh thì có thể là quay vào cái kênh YouTube của tôi để mà tìm đến cái phần đấy. Cái phần đấy tôi viết rất rõ là chữa tâm bệnh, điều chỉnh cảm xúc rất rõ ở đây. Thế thì đấy là cái mãn dục nang. Thế còn cái u xơ tiền liệt tuyến thì nó có liên quan gì đến cái vấn đề này? Thế thì nó là có những cái chức năng song song, cho nên là tôi đã nói là một cái liệu trình này là được hai việc. Tí nữa sẽ mô tả kỹ hơn. Cái u xơ tiền liệt tuyến thì nó còn gọi là gọi tắt là BPH theo tiếng Anh, tức là phì đại nhiếp tuyến hay phì đại lành tính tuyến tiền liệt, là một sự tăng kích thước của tuyến tiền liệt ở nam, trung niên và cao niên. Trong u xơ tiền liệt tuyến tiền liệt tăng kích thước và ép niệu đạo và bàng quang, gây ra khó khăn về vấn đề đi tiểu. Nó gây ra triệu chứng tiểu ngập ngừng, tiểu nhiều lần, tăng nguy cơ nhiễm trùng tiết niệu và khó tiểu. Có rất ít mối liên hệ giữa các triệu chứng của u xơ tiền liệt tuyến với ung thư tiền liệt tuyến. Triệu chứng của nó biểu hiện là tiểu ngập ngừng, cảm giác tiểu không hết, tiểu nhiều lần, số lượng nước tiểu mỗi lần ít, và những triệu chứng gợi ý cho bệnh u xơ tiền liệt tuyến ở đàn ông trung niên và cao niên. Vì tiểu không hết, có sự lắng đọng vi khuẩn trong bàng quang và làm tăng nguy cơ nhiễm trùng tiết niệu. Một số bệnh nhân bị tiểu khó trong lượng nước tiểu không thoát đủ ra bàng quang, căng phùng. Nếu không chữa có thể dẫn đến suy các chức năng thận và ứ nước ở thận. Cái chẩn đoán thì thăm trực tràng, thì sờ tuyến tiền liệt qua trực tràng, và có thể là tuyến tiền liệt khi đã to đáng kể. Phương pháp này phụ thuộc vào kỹ thuật kỹ năng của bác sĩ, thì nó có cái phần của nó đây, nó có mô tả rất kỹ. Tí nữa ta sẽ nói kỹ về cái phần này. Thế thì ngoài cái chức năng của gan và thận nó kém đi thì nó có hiện tượng nó bị chèn. Bởi vì ở đây là nó có cái tuyến tiền liệt là cái vị trí này, đây, tiền liệt ở đây, có cái mũi tên nó chỉ tiền liệt đây. Thì ở đây cái tiền liệt này nó kẹp với ống phóng tinh này, đấy. Cái ống tinh trùng sẽ được lấy từ tinh hoàn này, đi vòng xung quanh bàng quang và đi qua tiền liệt. Thế trong cái đó thì nước tiểu nó lại cũng đi từ bàng quang này, đi qua cái tiền liệt này và đi qua niệu đạo ra ngoài. Như vậy có thể nói rằng là cái tiền liệt tuyến này nó giống như một cái van điều tiết. Khi nào não ra lệnh xuất tinh thì niệu đạo đóng lại, ống nước tiểu đóng lại. Còn khi nào mà não ra lệnh xuất nước tiểu thì tuyến tiền liệt này phải có trách nhiệm đóng van phóng tinh lại. Thế nhưng mà nhiều khi rồi là nó rối loạn, bởi vì là cái não nó chỉ đạo lung tung, cái lúc không đáng thích thì nó cứ thích, lúc nào nó cũng cứ nhìn thấy gái là nó thích. Thành thử ra là nó cứ làm cho trên dưới nó có không thống nhất với nhau được, nó khó thống nhất. Bởi vì nó vừa mới lúc nãy nó vừa mới báo hiệu xong, bây giờ nó lại báo hiệu tiếp. Thế thành thử ra là nó làm là rối loạn. Đấy.
Cho nên là cái việc điều chỉnh cái thói quen rất là quan trọng. Thế thì về cơ bản á, thì bây giờ muốn thực hiện cái vấn đề mà vừa tiền liệt tuyến lại vừa mãn dục nam sớm này thì ta nên làm như thế nào? Thế thì gốc của vấn đề như tôi nói là xây cái nhà thì phải xây cái móng trước. Thì gốc của vấn đề bây giờ đầu tiên muốn cho cái dương vật này nó cứng, nó 12 giờ, thì ở đây phải nói đến trách nhiệm thuộc về chức năng chủ về gan, chủ về gân của gan. Thế thì muốn phục hồi được cái chức năng của gan, không riêng gì cái chức năng chủ về gân, mà chức năng thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu này, chức năng chủ về cảm xúc này, chức năng khai khiếu ra mắt này, chức năng thải độc này, chức năng sản xuất ra khoáng chất này của gan này, thì phải thông đường gan kinh. Tôi chưa khuyên mọi người uống cái gì cả, mà tôi khuyên là thông đường gan kinh. Bởi vì kinh nghiệm các cụ ngàn đời nay ta thường nói với nhau là kinh lạc không thông sinh bách bệnh, mà kinh lạc thông suốt bách bệnh tiêu tan. Hãy cứ thông kinh lạc. Cái này thì nó rất là vất vả, nó rất là khổ và nó rất là lâu, phải yêu cầu thật chịu khó thì mới làm được. Nếu còn muốn nhanh thì chỉ có làm nắm thuốc bỏ vào mồm, làm cốc nước là xong thôi. Còn không muốn uống thuốc thì phải chấp nhận rất là vất vả. Thì cái quy luật cuộc sống là chịu khó thì khỏi khó chịu. Đấy. Uống viên thuốc vào cái thấy biết ngay, uống viên thực phẩm chức năng mà biết ngay. Còn thông kinh lạc thì mãi nó chưa thấy gì, thậm chí là năm nay sang năm nó mới được. Nên chấp nhận không uống thuốc thì phải chịu khó. Còn không thì các vị phải mua thuốc, đừng bàn về chuyện này nữa, đừng bàn về cái vấn đề là sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc này nữa. Còn đã nghe về cái vấn đề sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc thì ta phải xác định là chịu khó. Đấy. Thế không rồi là cứ gạ gẫm là tôi muốn kết hợp cho nó nhanh. Tôi nói thật chứ bây giờ thông kinh lạc thì mãi nó chưa thải được độc tố trong người ra, các vị lại uống mấy viên thuốc, mấy viên thực phẩm chức năng vào là cái chất bảo quản, cái chất phụ gia của cái viên đó nó nằm lại trong cơ thể 6 tháng, 9 tháng nó mới ra khỏi cơ thể. Thì tôi nói thật là thông kinh lạc công cốc luôn. Nhưng đừng có dùng cái từ sốt ruột rồi không chịu đựng được, không đấu tranh được với bản thân, thì dùng cái từ kết hợp vào đây. Thế. Mà đã xác định thông kinh lạc là phải chịu khó, phải kiên trì. Đấy. Thế thì để cho nó đảm bảo được cái độ cứng của nó thì phải thông đường gan kinh, phục hồi lại chức năng của gan. Thế còn để phục hồi lại cái vấn đề là gì? Đảm bảo được vấn đề khoái cảm, hưng phấn, cả hai cùng lên đỉnh thì nó phải có thời gian. Chứ còn cái tình trạng mà chưa đến chợ mà đã hết tiền rồi thì làm sao mà đạt được. Vì thế cho nên khuyến cáo là phục hồi lại thận để đảm bảo vấn đề là dập tắt cái vấn đề chưa đến chợ hết tiền. Phục hồi cái thận kinh bằng cách thông đường thận kinh. Tuy nhiên thông đường thận kinh này cũng phải xem là cái thận của cái người này yếu, nguyên nhân là do từ phế làm cho thận hư, hay là nguyên nhân thứ phát, hay là nguyên nhân coi như là nguyên phát. Xem nguyên nhân có nên là trực diện thông đường thận kinh không, hay phải thông cả đường phế kinh nữa, hay phải điều hòa cả âm dương nữa, cả thủy hỏa là tim mạch, thủy là thận, có phải cân bằng lại âm dương trong cơ thể không, thì cái đó là phải tùy theo từng cá nhân một. Thế nhưng mà về cơ bản thì những cái vấn đề khúc mắc đó thì các vị chỉ cần trao đổi với tôi sẽ chỉ rõ cụ thể hơn. Chứ bây giờ cũng không thể biết được cụ thể vào từng người một thì phải có triệu chứng cụ thể của từng người. Chứ còn cách nói chung thì chỉ có thể nói chung được thôi. Là thế. Còn nếu như cái người mà thận người ta yếu mà do nguyên nhân từ phổi mà sinh ra, thì phổi là kim, thận là thủy, kim sinh thủy mà. Rất nhiều người làm cho thận của mình yếu đi từ cái phổi mà ra, từ cái việc hút thuốc lá, từ cái việc ở không khí không trong lành. Đấy, từ đó mà sinh ra chứ không phải không đâu. Nên phải hiểu nguyên nhân. Thế thì khắc phục vấn đề trên báo chứ không nghe là phục hồi gan bằng cách thông đường gan kinh. Về cơ bản nó là như vậy cái đã.
trực diện như thế. Còn các cái gián tiếp, có khi gan nó thuộc mộc, thận thuộc thủy, thủy còn sinh mộc nữa, gan thận đồng nguyên, đôi khi là phục hồi gan phục hồi cả thận nữa, hai cái đấy đi đôi với nhau đấy. Nhưng mà về cơ bản nó là như vậy cái đã. Thế còn giải quyết vấn đề chưa đến chợ hết tiền, xuất tinh sớm thì phải phục hồi lại thận bằng cách thông đường thận kinh đấy, rõ ràng rành mạch như vậy. Thế thì ngoài ra nó còn một cái cơ quan nữa, đây là tỳ. Tỳ có chức năng đưa tân dịch trong cơ thể và đưa trọc dịch thải ra ngoài. Bây giờ gan với thận tốt rồi, thế nhưng mà tỳ không thông đạt được thủy dịch thì cũng không giải quyết vấn đề, cho nên vẫn phải thông cả tỳ kinh nữa để giải quyết vấn đề là đấu mối đưa tân dịch trong cơ thể và đưa trọc dịch thải ra ngoài để phục hồi các cái chức năng kia lại đấy. Thế thì sau khi mà thông được thận kinh, gan kinh, ít nhất là một thận kinh nó phải 12 lần, gan kinh nó phải 12 lần, tỳ kinh nó phải 12 lần. Như vậy ba cái bộ phận này là 36 lần rồi. Đấy, 36 lần rồi. Mà mỗi một ngày thì làm tối đa được có 2 đường, có nghĩa là hôm nay mỗi ngày làm có 1 đường thôi. Hôm nay mà làm 2 đường rồi thì mai là phải nghỉ, ngày kia phải làm tiếp. Cho nên nó phải mất thời gian rất lâu. Làm xong thông đường kinh rồi, bắt đầu các cơ quan lục phủ ngũ tạng kia, gan thận kia nó mới từ từ nó phục hồi. Mấy tháng sau nó mới biểu hiện tốt. Đấy. Thế thì ta mới nhìn thấy, lúc bây giờ ta mới nhìn thấy là gì? Nếu như hiện tượng phì tiền liệt tuyến, chèn ống nước tiểu, chèn ống phóng tinh, mỗi một lần sinh hoạt gây đau. Thế thì gây đau thì nó là sinh ra ngại. Sinh ra ngại thì cái não này nó lại hạn chế cái vấn đề sản xuất tinh, nó lại hạn chế cái vấn đề phát triển về vấn đề tình dục của thận. Đấy, nó lại khổ như vậy. Nó là phản ứng ngược. Cho nên là sau khi mà các vị mà đã chắc chắn thông được thận tỳ gan rồi thì các vị vui lòng như vậy là massage cái vùng này cho tôi, cái vùng âm của dương vật, cái phần chìm của dương vật. Ở trong này nó là một cái ống, nó là cái ống gân thôi. Thế thì cái việc đầu tiên massage cái vùng này thì tôi yêu cầu là day cho tôi cái huyệt hội âm. Hội âm là cái huyệt này. Huyệt hội âm này nó là một cái luân xa rất là quan trọng. Nhìn như thế này thì các vị biết là bên trên hậu môn và bên dưới cái bìu, bên trên hậu môn khoảng 1 phân. Cái tư thế như thế này có nghĩa là tư thế ngồi này, ngồi chống chân này. Đấy. Cái huyệt hội âm này nó nằm trên đường thận kinh, mà thận kinh nó vận hành thải độc từ 17 đến 19 giờ. Cho nên day cái huyệt này tôi yêu cầu day trước 5 giờ chiều, day trước 17 giờ chiều. Cái này rất đơn giản, chỉ cần tự mình luồn tay vào cặp quần vào bên trong, dùng ngón tay day ngược 5 vòng, day xuôi 5 vòng, và sau đó ấn 5 lần. Mỗi một lần ấn thì cứ ấn vào đến nơi đến 1, 2, 3 xong thả, ấn vào đến nơi đến 1, 2, 3 thả trước 5 giờ chiều. Đấy. Tại sao nó lại như vậy? Bởi vì cái huyệt hội âm với cái vị trí huyệt hội âm ở đây, huyệt hội âm ở đây, bên trên hậu môn 1 phân, có nghĩa là các vị ngồi trên ghế, các vị chống hai cái đầu gối lên là nó nằm bên trên hậu môn, nhưng lại bên dưới cái bìu của nam. Tại cái này lấy cho nữ thì rất khó, nhưng mà lấy cho nam thì dễ lắm. Cái huyệt này. Thế thì nó chính là cái vị trí, nó chính là cái huyệt này, nó chính là nằm cái vị trí thẳng vào cái tiền liệt tuyến luôn. Đây. Như vậy có phải là đây này. Các vị nhìn này, hậu môn nó ở đây. Hậu môn ở đây. Còn cái bìu nó nằm ở đây. Cái khoảng giữa đây. Cái khoảng giữa đây. Khoảng giữa đây nó thẳng với tiền liệt tuyến luôn. Như vậy các vị ấn cái huyệt hội âm này chính là các vị đã chạm tay vào cái tiền liệt tuyến này. Các vị massage là cái tiền liệt tuyến. Massage vào, động vào, tác động vào thì tự nó rung, nó chuyển, nó thông được những cái tắc nghẽn trong đấy. Nó cũng giống như cái đường ống nước của ta để lâu ngày, rêu nó mọc nó bám bên trong, ống sắt thì nó dỉ ghét. Bây giờ ta gõ một cái thì tự nó bong cái rêu ra, tự nó bong cái ghét ra.
cái gì ghét rồi nó lại thông cái đường ống. Và cái này cũng thế, ta massage là vào đây, ấn huyệt là vào đây, thấy chưa? Thì nó thông được, nó tác động trực tiếp vào cái tiền liệt tuyến này, nó đánh thức thần kinh trong đấy. Và khi ta chạm vào cái huyệt hội âm này thì ngay lập tức cơ thể của ta nó tiết ra cái hormone chất endorphin, nó tác động cho vấn đề giảm đau, nó tác động cho vấn đề kích thích cho, như vậy là tuần hoàn máu tốt hơn, thải độc tố ra ngoài tốt hơn. Đấy. Như vậy là khi ta ấn vào cái huyệt này nó rất là tác dụng, nhưng mà nên nhớ rằng nó nằm trên đường thần kinh, cho nên phải làm trước 17 giờ chiều, còn làm sau 17 giờ chả có tác dụng đâu, tôi nói thật đấy, chả ăn thua gì đâu. Đấy. Cho nên là nhớ là thông đường gan kinh, thông đường thận kinh, thông đường tỳ kinh xong thì quay sang lấy tay ấn vào cái huyệt hội âm này trước 5 giờ chiều. Cứ mỗi ngày làm được lần là tốt nhất. Các vị làm sau 2-3 tháng tôi đảm bảo các vị là tự dưng cái tiền liệt tuyến nó mất ở đâu không thấy nữa, nó không thấy cái bệnh tiền liệt tuyến nữa, mà chức năng của nam giới bắt đầu tăng dần, phát triển dần. Và lúc bây giờ nó phục hồi lại được thì cũng liệu cơ bằng gắp mắm, yếu đừng có ra gió, từ từ thôi, đừng có giống như cái ông là cai rượu một thời gian, bây giờ được thả phanh cho uống, là uống cố vào, uống bù vào, cuối cùng là đâm ra lại chết. Cái gì cũng thế, đừng có giống cái nạn đói năm 45 đói mãi rồi đến lúc như thế là được bữa no là ăn cho nhiều vào bắt đầu là chết bội thực. Thế cứ dần cứ phải từ từ cho cơ thể mình nó quen dần, nó thích nghi dần đi thì mới được, chứ đừng có vội. Thế thì cái vấn đề là cái giải quyết vấn đề mãn dục nam và tiền liệt tuyến nó chỉ như vậy thôi, nhưng mà nó rất là hiệu quả, nó rất hiệu quả. Đấy, các vị nhớ rằng là nếu như các vị chỉ có mình làm mình cái huyệt này không này thì nó rất là lâu, nhưng nếu các vị thông được gan kinh, thận kinh, tỳ kinh, 3 cái đường kinh đấy xong rồi, các vị chuyển sang lấy tay ấn cái huyệt hội âm này, xong bắt đầu là lấy tay day rất nhẹ nhàng nhá. Cái phần cái ống gân bên trong, bên trong cái dương vật đây này, bên trong là cái dương vật nó như một cái ống gân nối liền ra tận đến đầu dương vật thì thôi, hoàn toàn là nó như một cái ống luôn. Nhưng cái bên ngoài thì không cần các vị đụng vào, không cần đụng vào, chỉ cần các vị massage cái phần âm thôi, phần âm này sang cả hai bên bẹn nữa, tức là cái khu vực này các vị cứ lần hết thôi, cứ lần hết, chỗ nào nó cứ lật sật ở bên trong thì cứ day nhẹ nhàng, day rất nhẹ. Cái này mà day mạnh thì sau này nó đau lắm, đau kinh khủng luôn, không đâu. Cho nên là các vị rất là nhẹ nhàng các vị day. Đấy. Thế còn cái trường hợp nữa là có một số cái trường hợp là bị bọc cái đầu bao quy đầu này. Tôi khuyến cáo các vị là cái trường hợp này các vị phải đi trích mổ ngay, đừng để liều. Cái này rất nguy hiểm. Bởi vì khi vệ sinh ấy, mà lộn được cái đầu bao quy đầu ra thì vệ sinh rất tốt, vi khuẩn rửa sạch được, sát được khuẩn. Nhưng nếu như cái đầu bao quy đầu mà không lộn ra được thì bên trong đây này, bên trong đây nó có một cái vành, nó giống như cái vành khuyên, nó chứa lại ở trong đấy rất nhiều cái chất độc tố cặn bã ở trong đấy, vi khuẩn ở trong đấy, và nó không ra được. Thì bản thân ấy, cái người đàn ông thì viêm nhiễm nó khó, bởi vì là nó cái việc nó viêm nhiễm nó khó, bởi vì là nó như vậy nhưng nó vẫn là bên ngoài dương vật. Nhưng mà khi cái người đàn ông này sinh hoạt với một người phụ nữ khác, thì khi cái vi khuẩn ở trong đó nó đi theo bên trong cái da ngoài của bao quy đầu, nó đi ra vào trong âm đạo, vào trong niệu đạo, vào trong cái âm đạo của người phụ nữ. Đấy, thì nó lại gây ra viêm toàn tuyến của người ta luôn, rất là nguy hiểm. Bởi vì cái do cái vi khuẩn nó nằm trong cái đầu bao quy đầu của cái người đàn ông ấy, và khi xuất tinh thì khi quá trình sinh hoạt thì nó theo tinh dịch nó ra và nó bám lại bên trong cái âm đạo của người phụ nữ, và nó làm cho viêm nấm
ở trong đó. Cho nên là cái người nào mà bị bệnh bao quy đầu thì nên trích ngay lập tức, phải đi trích ngay, trích để làm sao để lội được ra mà vệ sinh nó, chứ không nhất định không được để như thế, rất nguy hiểm. Tôi chưa nói cái chuyện là để cái đấy lâu ngày nó làm giảm ham muốn, nó làm phản ngược trở lại, làm giảm chức năng của thận, thì do cái não này nó chỉ đạo, nó làm giảm ham muốn đi. Cho nên là nó chỉ có đơn giản như vậy thôi, nhưng hiệu quả của nó rất là tốt. Thì tôi mong rằng là các bác anh chị sau khi mà xem cái video này xong rồi ấy, thì có những gì băn khoăn thắc mắc thì cứ nhắn tin trực tiếp vào Zalo cho tôi sẽ giải đáp tiếp. Bởi vì ở trong cái phạm vi của video thì thực sự là ta không có bao giờ ta nói chuyện hết được mọi vấn đề, đúng không ạ? Đấy, thì chúc cô bác anh chị mạnh khỏe và hạnh phúc.